Trông chúng 100 triệu tiền vé số, muốn ly hôn với tôi vội vàng đồng ý luôn, đóng gói đồ đạc và về nhà. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đã đến, Bảo Tuyết gào thét. Khi tôi ở trong một biệt thự tự xây ở nông thôn, ăn lẩu thịt cừu, chồng cũ và tình nhân lại lạnh đến mức chỉ có thể ôm nhau, ăn bánh bao khô mốc để tự an ủi chính mình. Chúng tôi có tiền thì có thể mua được mọi thứ. Tôi nhớ lại cảnh kiếp trước bị hắn chém chết. Có tiền thì mua được mạng của mình trước đã. Tôi được tái sinh, tình cờ gặp Ngô Thiên Hùng la hét muốn ly hôn với tôi. Tôi kiềm chế sự hận thù, đồng ý với hắn ta. Không ngờ thấy tôi đột nhiên buông tay. Hắn không thể tin được, cứ liên tục chất vấn. Thật sự đồng ý ly hôn với tôi rồi, đừng có làm trò gì nữa. Tôi nhìn thời gian, còn 10 ngày nữa là đến thảm họa thiên nhiên. Thời gian không còn nhiều, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến cục dân sự. Trên đường nhìn hắn ta đầy vẻ đắc ý. Sự vui vẻ không thể che giấu trên khuôn mặt của hắn ta. Tôi cố gắng chống lại sự thôi thúc muốn giết hắn ta. Khi đói và lạnh ở kiếp trước, hắn cầm lấy cây rìu chém về phía tôi. Đời này tôi muốn để hắn nợ máu trả máu. Khi phân chia tài sản, tôi chỉ cần tất cả tiền tiết kiệm trong nhà, tổng cộng 200.000 tệ và một chiếc xe hơi. Xem tôi đối xử tốt với cô chứ. Tôi đã ra khỏi nhà với 2 bàn tay trắng rồi. Tôi chế nhạo nói, không phải nhà để lại cho anh rồi sao? Nhà cho cô cũng không phải không được. Sự hào phóng của hắn ta không phải là giả vờ. Hắn tưởng tôi không biết. Hắn ta trúng xổ số 100 triệu, muốn ép tôi đi trước khi trúng thưởng. Kiếp trước tôi không biết, vẫn còn mơ tưởng cứu vãn tình cảm, cho đến khi hắn ta đưa đồng nghiệp nữ Nguyễn Nhã về nhà. Tôi mới biết, người chồng tốt mà tôi tin tưởng đã ngoại tình với người phụ nữ khác từ lâu rồi. Thiên tai đến, ba chúng tôi ở chung một mái nhà, vật tư có hạn. Hai người họ không chỉ ép tôi trong thời tiết lạnh giá, đi ra ngoài lấy vật tư, còn ép tôi ủy khuất bản thân mình đưa cho để đổi lấy thức ăn. Tôi không chịu. Trong lúc tranh cãi, Ngô Thiên Hùng cầm lấy rìu trong tay, đầu rìu đập mạnh vào tôi. Ngô Thiên Hùng mở miệng, tôi cũng không thèm. Các tòa nhà trong thành phố đang ở ngày tận thế, không chỉ vô dụng, tương lai sẽ bị hàng xóm tấn công. Đời này, hãy để nơi đó trở thành quan tài của Ngô Thiên Hùng. Đã nộp đơn xin ly hôn, tôi nhanh chóng lái xe về nhà. Bởi vì bình thường khoảng cách đi làm quá xa, vì vậy tôi đang ở trên chiếc xe đã qua sử dụng. Tôi đã mua một chiếc Tesla Model 3 khoản 2011, không ngờ chỉ tốn 90.000 tệ, rẻ hơn xe mới hơn 130.000 tệ, nhưng nó vẫn như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, mua xe đã qua sử dụng là hợp lý. Mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể thử lái trước 3 ngày nữa. Yên tâm mua là được. Bây giờ đến FEB qua Tử để tìm mua xe. Bạn cũng có thể mua Tesla với giá 99.000 tệ. Khi dọn hành lý ở nhà, Ngô Thiên Hùng cũng đã trở lại. Nhìn thấy hắn ta không che giấu được sự vui sướng. Tôi đoán chắc là nhận được 100 triệu phần thưởng. Nhưng tôi không để ý, tiếp tục sắp xếp quần áo của tôi, đặc biệt là quần áo mùa đông dày cotton. Ngô Thiên Hùng cũng đơn giản thu dọn mấy bộ quần áo mùa hè, sau đó vẫy tay chào tạm biệt tôi. Vợ cũ của tôi mang theo đống rác rưởi của cô, về quê đi. Tôi đi chơi đây, giống như kiếp trước. Hắn cùng Tiểu Tam Lai Nhã đi bờ biển Tam Á. Ngô Thiên Hùng vừa đi, tôi không ngừng dọn dẹp quần áo của anh ta. Lấy hết đi, 8 chân bông. Đây là của hồi môn của tôi, tất cả đều lấy đi, xúc xích thịt sông khói. Những gì mẹ tôi làm cũng lấy đi. Khi đi ngang qua nhà bếp, tôi thấy một cái rìu quen thuộc. Cái này dùng để cắt chặt cây lớn. Không ngờ kiếp trước lại trở thành vũ khí giết tôi. Tôi lấy nó ra và đặt nó trên quầy quán bar. Cuối cùng, tôi đặt mấy chiếc camera ẩn giấu trong phòng, ở những nơi khác nhau. Xử lý xong, tôi mang theo đồ, lái xe cả đêm về quê ở ngoại ô thành phố. Ngày tận thế đã đến, bão tuyết đổ xuống khi tôi ở trong một biệt thự tự xây ở nông thôn. Ăn lẩu thịt cừu, chồng cũ và tình nhân lại lạnh đến mức chỉ có thể ôm nhau. Ăn bánh bao khô mốc. Về nhà khi gặp lại bố mẹ, nước mắt tôi lập tức không thể không chảy xuống. Kiếp trước mất điện mất mạng, tôi không thể liên lạc lần cuối cùng với họ. Cũng không biết họ có sống sót qua thiên tai không. Thấy tôi khóc, họ hoảng loạn, vội vàng hỏi chuyện gì đang xảy ra. Tôi do dự rất lâu, cuối cùng là kể cho họ hết mọi chuyện, bao gồm cả thiên tai và chuyện tái sinh. Mẹ tôi tức giận đến mức bật khóc. Cha tôi tức giận mắng tên Ngô Thiên Hùng đó. Thằng đó đúng là đồ súc sinh. Giờ không phải lúc nói chuyện này đâu bố. Chúng ta phải nhanh chóng cải tạo lại nhà cửa, mua vật tư cho mình. Được, con gái, con muốn làm gì thì cứ làm. Tôi do dự hỏi, bố thực sự có thể tin vào sự tái sinh? Tôi không nghĩ là tôi bị kích thích rồi. Bố tôi sờ đầu tôi nói, dạ cũng được mà thật cũng được. Chỉ cần con cái vui vẻ, bất kể con muốn làm gì, bố mẹ đều ở bên con. Ngày hôm sau, tôi đã gọi đội kỹ thuật đến để cải tạo toàn bộ tòa nhà, cũng làm 2 lớp giữ ấm. Cửa sổ cũng đều đổi thành 3 lớp kính cường lực bền nhất. 5 tấm năng lượng mặt trời khổng lồ đều được lắp đặt trên mái nhà.
che kín toàn bộ mái nhà. Và mỗi người thực hiện mỗi một công việc. Tôi đi chợ gần đó mua lợn mới giết mổ, thịt cừu, thịt bò. Tôi lái xe đến thành phố để mua hàng tiêu dùng, hàng hóa và đồ ăn chay. Mẹ tôi ở nhà chọn trái cây và rau của trong vườn rau. Bố tôi còn liên lạc với một người chú làm việc ở nhà máy, tạo thành 3 bể nước bằng thép không rỉ, không chỉ giữ ấm mà còn là vật liệu bà tốt. Ở nhà có một vườn rau rất lớn, mẹ nhìn rau của đầy lo lắng. Một số thứ để nhiệt độ thấp có thể giữ tươi, nhưng một số thì không chịu được đông lạnh. Ví dụ như cà tím, đậu. Mẹ hãy dựa theo chúng ta đón Tết như nào thì làm như thế ạ. Đúng rồi, vẫn là con thông minh nhất. Mẹ tôi bắt đầu chiên hộp cà chua, cũng chiên một chậu củ cải viên. Hộp cà chua vừa mang ra vừa giòn và thơm. Mẹ tôi bảo tôi ăn thử. Tôi nhặt một cái lên ăn, từng miếng nhỏ từ từ nếm thử, món ngon đã lâu không ăn. Được nửa ngày rảnh rỗi, tôi mở điện thoại ra xem thế giới bên ngoài thế nào. Đang lướt vòng bạn bè, đã xuất hiện khuôn mặt to lớn của Ngô Thiên Hùng và Nguyễn Nhã, người thân thiết với hắn ta. Họ chơi ở Tama rất vui vẻ. Tôi thật lòng like cho hắn ta một cái. Hãy tận hưởng những giây phút hạnh phúc cuối cùng của cuộc đời. Ngày hôm sau thời tiết thay đổi. Đã là thời tiết mùa thu mát mẻ rồi, trời bỗng nhiên nóng lên. Nhiệt độ lên đến 40 độ. Trên khắp đất nước đang đau buồn. Cơn nóng của mùa thu đáng sợ quá. Quả nhiên đến rồi, kiếp trước thời tiết cũng rất nóng trong 2 ngày. Chiều ngày thứ 3, đột nhiên có gió mạnh, nhiệt độ giảm mạnh và sau đó là bão tuyết. Tôi để lại tin nhắn dưới các bài viết liên quan, nói thời tiết này không bình thường, kiến nghị nên tích trữ một số vật tư trong trường hợp xảy ra tai nạn. Kết quả thu hút sự chế giễu. Bạn đến đây để bán hàng đa cấp à? Lại có một kẻ ngốc xem tiểu thuyết nên cũng ngốc luôn. Thời tiết nóng như vậy mà trữ thức ăn à? Sau đó, câu trả lời của tôi đã bị nền tảng xóa, lý do là cố ý kích động gây hoảng loạn. Tôi có chút bất lực, hy vọng câu trả lời tồn tại ngắn ngủi của tôi ít nhiều có thể thu hút sự chú ý của mọi người. Thời gian cứ như vậy tăng tốc qua đi. Hôm nay phần mềm giám sát trong điện thoại nhắc nhở tôi, nhà của Ngô Thiên Hùng có người đến. Tôi thấy hắn ta và Nguyễn Nhã về sớm rồi, sớm hơn 1 ngày so với kiếp trước. Không biết tại sao họ lại thay đổi hành trình, nhưng tôi đã quan sát qua màn hình, họ không có gì bất thường. Hai người ăn mặc mát mẻ, thời tiết nóng bức chết tiệt này. Dọn dẹp một chút rồi đi ngủ, nhưng điều họ không ngờ là khi họ thức dậy, điều chào đón họ là sự thay đổi lớn của thế giới. Lúc đầu chỉ là nhiệt độ cao liên tục, không ai quan tâm, cho đến chiều ngày mùng 3 tháng 10, bão tuyết đến theo lịch trình mà đến. Tôi nhìn tuyết rơi ngoài cửa sổ. May mắn vì mọi thứ đã được sắp xếp. Có người trên mạng đang mắng cái thời tiết chết tiệt này. Có người hỏi có chỗ nào có khiếu nại không, cũng có người nhận ra không đúng, bắt đầu ủng hộ tích trữ vật tư. Đến chiều tối, tuyết càng rơi càng dày, ngày càng có nhiều người đi mua sắm. Ngô Thiên Hùng và Nguyễn Nha vẫn ở trong chăn và cũng thấy nội dung liên quan. Anh ơi, chúng ta có muốn tích trữ một ít thức ăn không? Bên ngoài đang lạnh chết người, sao em lại muốn ra ngoài chứ? Có tiền là có thể mua tất cả. Chúng ta tự tìm trên mạng, tìm người chạy việc vặt mua chút đồ là được. Sau hơn 2 tiếng, những gì họ mua mới được gửi đến. Ngô Thiên Hùng còn bĩu môi muốn đánh giá xấu cho anh trai chạy việc vặt. Đã cho rất nhiều tiền chạy việc vặt, tốc độ vẫn chậm như vậy. Nhưng những gì hắn ta không nhìn thấy là tuyết ở bên ngoài đã dày đến bắp chân rồi. Tôi đã xem xét các mặt hàng họ đã mua. Ngoài 2 phần đồ ăn giao hàng, tất cả đều là bia và đồ ăn nhẹ. Tôi đã tắt camera an ninh, ra khỏi phòng ngủ để xem bữa tối có gì. Nhưng phòng khách trống rỗng. Tôi chạy xuống tầng 1 mới tìm thấy mẹ tôi. Bà ấy không thể không ngừng nhìn ra ngoài cửa. Sao vậy, bố con, ông ấy vẫn chưa về. Tim tôi đập thình thịch. Tôi hỏi bố tôi đi đâu. Trưa nay ăn xong nhìn thấy gió bắt đầu thổi rồi. Cứ nói phải về nhà cu lấy ít đồ. Tôi thấy ngoài cửa không thấy một bóng người nào. Chuẩn bị ra ngoài tìm bố tôi, ngay khi tôi vừa lên lầu để thay đồ. Nghe thấy mẹ tôi gọi tôi, bố con về rồi. Tôi chạy ra cửa, nhìn thấy cha tôi từ khi vào đây, khuôn mặt đầy tự hào. May mà tôi có xe, bởi vì bình thường đi thị trấn quá xa. Vì vậy, tôi mua một chiếc BMW 3 CGC trên FEP qua chỉ tốn hơn 80.000 tệ, giá rẻ hơn cả xe mới, giống như lái xe mới vậy. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, qua tử có lợi nhuận. Mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Con có thể thử lái trước 3 ngày, yên tâm mua là được. Nếu có xe cũ còn có thể bán cho qua tử lên kệ bán. Dù sao, hãy nghe lời cha. Mua xe cũ ở FEP qua tử là đúng. Con rồi. Rất vui vẻ nói à. Ông làm tôi và con gái chúng ta sợ chết khiếp. Có gì không đi lấy sớm hơn. Phải đợi đến hôm nay, không phải là quên rồi sao? Chúng ta cần đề phòng những người cần đề phòng trong thiên tai. Vì vậy, tôi đã tìm thấy một số từ ngôi nhà công cụ tự vệ. Sau đó, một con chó xuất hiện phía sau ông ấy. Con chó này tôi nhặt được trước cổng nhà mình.
Buổi trưa khi về thì nó đã ở ngoài cửa rồi. Trước khi đi nó còn nằm ở cửa. Tôi sợ nó chết cóng nên mang về cùng. Để sống sót qua thảm họa này, không biết đến khi nào. Bây giờ trong nhà lại có thêm một cái miệng để ăn cơm. Không sao đâu mẹ. Tôi sờ sờ đầu con chó. Chào mừng em đến nhà tôi, cứ gọi em là Hổ Béo vậy. Tuyết càng lúc càng rơi nhiều. Cả nhà chúng tôi ngồi quanh bàn, ăn mì cuộn nóng hổi do mẹ làm. Không ngủ được vào ban đêm, tôi cầm điện thoại lên, muốn xem bên Ngô Thiên Hùng thế nào. Điện thoại bỗng nhiên đổ chuông, làm tôi giật mình. Khi xem kỹ, người gọi là Ngô Thiên Hùng. Mặc Ngư, chân bông giày ở nhà đâu? Lão tử sắp chết cóng rồi. Làm sao tìm cũng không tìm thấy. Cô giấu ở đâu vậy? À, chân bông giày à? Đó không phải là của hồi môn của tôi sao? Hai ta ly hôn rồi, chắc là bị tôi mang đi rồi. Cái này còn cần hỏi, cô còn tính toán cả chăn đệm luôn à? Cô chỉ là một kẻ nông thôn nghèo hèn. Tôi không có thói quen chờ đợi để bị mắng. Liền cúp máy. Điện thoại chuyển sang chế độ máy bay, sau đó mở camera giám sát. Nhìn thấy Ngô Thiên Hùng lại liên tiếp gọi cho tôi mấy lần. Gọi điện thoại mấy lần không gọi được, miệng liên tục chửi thề. Cuối cùng tức giận ném điện thoại xuống giường, lại cầm điều khiển từ xa lên bắt đầu mắng. Bật điều hòa không khí có bị hỏng không vậy? Đã tăng tối đa rồi mà vẫn lạnh thế này. Không ấm chút nào. Cuối cùng không có cách nào, hắn ôm Nguyễn Nhã, cả hai cùng nhau nằm trên giường với chiếc chăn mỏng tang. Ngày tận thế đã đến, Bào Tuyết đến. Khi tôi ở trong một biệt thự tự xây ở nông thôn, ăn lẩu thịt cừu, chồng cũ và tình nhân lại lạnh đến mức chỉ có thể ôm nhau, ăn bánh bao khô mốc. Sáng hôm sau, tuyết tạm thời ngừng rơi, chính phủ bắt đầu xúc tuyết trên đường. Nhiều người dân cũng tự nguyện tham gia đội xúc tuyết. Mọi người trên mạng cũng đang phàn nàn rằng bên ngoài lạnh như vậy, còn phải đi làm, đưa trẻ đến trường. Mọi người đều nghĩ rằng nó đã kết thúc, nhưng chỉ mình tôi biết, đây thực sự chỉ là một khoảng thời gian nghỉ giữa chừng. Tiếp theo sẽ là cái lăn hơn nữa. Dường như cũng có một số ít người cảm thấy có gì đó bất thường, bắt đầu ủng hộ tích trữ vật tư. Lúc này, Ngô Thiên Hùng đang quấn chăn và cãi nhau với Nguyễn Nhã. Những người giao hàng căn bản không có ai nhận đơn hàng, chạy việc vặt cũng không có. Nếu không anh ra ngoài mua chút gì đó về ăn đi. Lạnh thế này, em để tôi ra ngoài. Muốn đóng bằng chết tôi à? Tôi cho em tiền, em ra ngoài mua đi. Anh Hùng, với thân hình nhỏ bé này của em, khi ra ngoài khác gì chôn trong tuyết đâu. Anh nhận tâm vậy sao? Biểu cảm của Ngô Thiên Hùng thể hiện rõ lòng nhận tâm của hắn ta. Chưa đợi hắn nói, trong nhóm bất động sản mà tôi vẫn chưa kịp thoát, có người tắc tất cả mọi người. Chủ nhóm chủ sở hữu bảo cần chuẩn bị mua hàng vật tư. Có cần cùng nhau mua không? Nhiều người nói không cần, bản thân có thể tự đi mua. Chỉ có Ngô Thiên Hùng là hai mắt phát sáng, chuyển tiền cho chủ nhóm chủ sở hữu, còn gửi một phong bì màu đỏ lớn. Tôi muốn mua, tôi muốn một phần hàng giống như vậy. Vẫn chưa đến trưa, tuyết lại bắt đầu rơi. Với tình hình không thua kém đêm qua, chính phủ khẩn trương yêu cầu ngừng hoạt động. Mọi người trở về nhà một cách có trật tự. Cuối cùng mọi người đều có ý thức tích trữ hàng, vào siêu thị bắt đầu mua đồ tiếp tế. Ngô Thiên Hùng và Nguyễn Nhã vẫn ở nhà. Họ vừa ngâm mì vừa chửi thời tiết. Sau khi chửi thời tiết là chửi chủ nhóm chủ sở hữu, tốc độ quá chậm. Sau khi ăn mì gói, nằm trên giường, chờ chủ nhóm chủ sở hữu gửi cho họ hàng đã mua. Cứ thế đợi, mà đã đến giờ ăn tối rồi. Chủ nhóm chủ sở hữu bên kia vẫn không có động tĩnh gì cả. Ngô Thiên Hùng không ngồi yên được nữa, bắt đầu phát điên trong nhóm. Nhưng cũng không thấy trả lời. Tôi mở ảnh đại diện của nhân viên bất động sản đó, không thể ngờ được cắn ngón tay. Hóa ra anh ta là người đời trước, người mà Ngô Thiên Hùng muốn tôi qua đó hầu hạ, Trần Cường của kiếp trước. Trần Cường dựa vào việc kiểm soát tài sản số lượng lớn vật tư, trở thành người giàu khi thiên tai xảy ra. Đời này hắn có thể nghe lời, ngoan ngoãn đưa vật tư cho Ngô Thiên Hùng mới lạ. Tuyết rơi nhiều ngày liền. Mặc dù có hương vị của mẹ làm món ăn chữa lành, nhưng thời gian cũng trở nên dài trong sự chờ đợi khô khan. Bố tôi thấy vậy, không biết từ đâu lấy ra poker. Ba người nhà chúng tôi chơi đấu địa chủ. Chú chó Hổ Béo ở bên cạnh hào hứng chạy vòng quanh. Bố tôi pha xong trà nóng. Mẹ tôi lấy đầu hoa hướng dương ra, để tôi trực tiếp ăn hạt dưa. Tôi lấy máy tính bảng ra và xem phim甄嬛truyện. Mở loa lên, gia đình đắm chìm trong tiếng cười. Không có cảm giác bên ngoài là băng tuyết. Mà Ngô Thiên Hùng bên kia, hắn và Nguyễn Nhã vẫn đang dựa vào đồ ăn nhẹ đã mua trước đó, lấp đầy bụng. Vẫn còn hy vọng, đợi chủ nhóm chủ sở hữu gửi hàng cho họ. Hai người còn đánh nhau vì một miếng đồ ăn vặt. Tôi đã có một giấc ngủ chưa lười biếng. Sau khi thức dậy đã ngửi thấy một mùi thịt nồng nặc. Đi đến nhà bếp xem, mẹ tôi lại chuẩn bị lẩu bò cạp cừu. Bò cạp cừu được hầm với hương thơm nước sốt đậm đà, thơm ngon nhức nách. Tôi vừa ăn lẩu thịt cừu vừa xem camera giám sát. Ngô Thiên Hùng và Nguyễn Nhã lúc này ở nhà lật tung mọi thứ. Cuối cùng cũng tìm thấy mấy gói mì gói trong tủ.
Mà mấy gói mì gói này là tôi cố ý, tôi bỏ rất nhiều thuốc nhuận tràng vào đó. Sau đó niêm phong chúng, giấu ở trong tủ. Họ ăn xong không lâu thì lên đau bụng. Hai người không ngừng thay nhau đi vệ sinh. Cuối cùng hai người toàn thân bất lực nằm liệt trên giường. Ngày hôm sau, họ không nói gì về việc bị tiêu chảy tối qua, lại lấy mì gói. Họ lại ăn hết 2 gói còn lại. Lại lần nữa nằm liệt trên giường. Ngô Thiên Hùng còn có sức lực mắng tôi. Chắc là người phụ nữ đó, để mì gói hết hạn ở đây. Những thức ăn khác bị cô ta lấy đi sạch sẽ. Tôi nhất định sẽ không bỏ qua cho cô ta đâu. Tôi cầm điện thoại di động cười lạnh. Ngô Thiên Hùng, anh muốn đến bắt tôi, vậy cũng phải có mạng để đền. Ngày tận thế đã đến, bão tuyết gào thét. Khi tôi ở trong một biệt thự tự xây ở nông thôn, ăn lẩu thịt cừu, chồng cũ và tình nhân lại lạnh đến mức chỉ có thể ôm nhau, ăn bánh bao khô mốc. Hai người vừa lạnh vừa đói, cuối cùng vẫn là chuẩn bị ra ngoài để mua vật tư. Vừa đi ra khỏi cửa thì giống như bị đông cứng lại quay trở lại phòng. Tôi đến bên cửa sổ xe một chút, phát hiện tuyết bên ngoài gần như cao 2 tầng rồi. Người bước vào đều sẽ trực tiếp chôn sâu vào đó. Bây giờ đã quá muộn để đi ra ngoài và mua vật tư. Họ bắt đầu nhờ sự giúp đỡ trong nhóm. Nhà ai có nhiều vật tư, chúng tôi trả 200 tệ đổi 5 gói mì gói. Không ai nói chuyện. Bây giờ vật tư của nhà nào cũng rất thiếu. Hắn ta tiếp tục gửi trong nhóm, thêm đến 2.000 đổi 5 gói mì gói. Cuối cùng cũng có người đồng ý đổi. Nhưng người đó chỉ đồng ý 2.000 tệ chỉ có thể đổi 2 gói. Tôi cứ lướt xuống, Ngô Thiên Hùng vẫn đồng ý. Dù sao bây giờ có tiền cũng không mua được vật tư. Ngô Thiên Hùng và Nguyễn Nhã quấn chăn ra khỏi cửa. Không được một lát, hai người vẻ mặt buồn bực mang về 2 gói mì gói. Mẹ nó, con cẩn thận như vậy, con muốn chúng ta chuyển tiền cho họ trước. Quay lại cầu thang, họ lại ném mì gói ra ngoài. Anh Hùng đừng giận nữa. Ít nhất chúng ta có thức ăn. Mì gói ít như vậy có thể kiên trì được bao lâu? Thời tiết này cũng không biết khi nào sẽ kết thúc. 2 gói mì gói đó họ ăn rất tiết kiệm. Nhưng không quá 3 ngày, họ vẫn ăn hết mì gói. Ngô Thiên Hùng vốn không muốn chia cho Nguyễn Nhã. Sau đó hắn hình như nghĩ tới cái gì, lại đồng ý để Nguyễn Nhã cùng ăn. Tuyết ngày càng lớn, điện cũng ngừng hoạt động. Tấm pin mặt trời của nhà chúng tôi vì tuyết ngập một nửa. Thêm vào đó, thời tiết luôn u ám. Năng lượng mặt trời không có ích gì cả. May mắn thay, tôi đã mua được hơn 10 kho báu sạc. Ở nhà còn có mấy chục bình ắc quy mà bố chuẩn bị. Và nhà tôi có lò sưởi. Miễn là lửa than cháy đủ mạnh, trong phòng vẫn rất ấm áp. Tôi và bố mẹ nghỉ ngơi trong phòng khách. Đột nhiên muốn ăn đồ ăn giao hàng. Mẹ tôi cười cười. Con gái à, con muốn ăn gì? Mẹ làm cho con. Mẹ ơi, con vừa thấy một hoạt động. Đó là nhiệm vụ ẩm thực mà con đang làm gần đây. Theo dõi thương gia để quảng bá trên các nền tảng cửa hàng lớn. Đánh giá thực phẩm. Mỗi ngày ít nhất có thể nhận được 50 đến 150 tệ. Mở điểm VIP của chúng ta để khám phá. Nhắc vào số video để tìm kiếm sát hương viên. Gửi cho chăm sóc khách hàng mã số 588. Chờ chăm sóc khách hàng trả lời là được. Tốt quá, vậy mẹ cũng phải đi xem. Buổi tối mẹ thật sự làm cho tôi một phần lẩu xào cay, ngon như ngoài quán vậy. Tôi đã ngủ say đêm đó. Hổ béo đột nhiên sủa to bên cạnh tôi. Tôi khó khăn mở mắt. Lập tức ngửi thấy một mùi khó ngửi. Tôi lập tức nhận ra không đúng. Tôi cố gắng đứng dậy, mở cửa sổ ra. Gió lạnh thấu xương thổi vào. Tôi lạnh đến mức tỉnh táo. Tôi đến phòng bố mẹ, mở cửa sổ ra, đẩy họ tỉnh dậy. Sau khi tỉnh táo, bố kiểm tra thấy là tuyết rơi quá lớn. Lỗ thông hơi bị đóng băng. May mắn thay, hổ béo đã phát hiện ra. Tôi chạm vào đầu hổ béo, cũng may có hổ béo. Hổ thật tuyệt vời, ngày mai nấu xương lớn cho em ăn. Đêm nay chúng tôi đều không ngủ nhiều. Mẹ sáng sớm thức dậy nấu xương lớn cho hổ béo. Bố đã xử lý vấn đề lỗ thông hơi. Tôi bật radio lên, điều chỉnh rất lâu. Nhận được tín hiệu ngắt quãng. Là do chính phủ gửi đi, mọi người đừng ra ngoài, đừng bị tuyết phong tỏa. Chúng tôi đã liên tục phân phát vật tư, mạch điện cũng đang được sửa chữa. Tôi lắng nghe âm thanh bên ngoài, trong lòng có chút an ủi. Bên ngoài không còn tuyết rơi nữa, khắp nơi đều là một mảnh trắng xóa. Hôm nay cuối cùng cũng có tin tốt, có điện lại rồi. Chúng tôi nhanh chóng sạc tất cả các thiết bị. Tôi lấy điện thoại ra và thấy mạng cũng được khôi phục. Có rất nhiều tin nhắn trong điện thoại. Tôi mở nhóm khu phố và lướt lên trên. Tìm thấy một bức ảnh, là Ngô Thiên Hùng nằm ở hành lang. Người đã trở nên tím tái. Thông qua nội dung trò chuyện của họ, có lẽ hiểu tình hình rồi. Ngô Thiên Hùng mang theo Nguyễn Nhã, để Nguyễn Nhã quyến rũ một số người đàn ông trẻ độc thân. Sau đó hắn nhân lúc người đàn ông mở cửa, từ trong góc chui ra, xâm nhập nhà người khác. Không ngờ vì bị tiêu chảy 2 ngày, con người đã rất yếu, trực tiếp bị người ta giết lại. Tôi bật camera giám sát ở nhà, phát hiện Nguyễn Nhã nằm trên giường đã không còn thở. Kể từ đó tôi không bao giờ mở camera giám sát nữa. Tôi nhìn tầng 1 đầy đồ tiếp tế, đang nhìn bố ngồi trên ghế sofa đọc sách, còn có mẹ bên cạnh dệt quần áo. Cảm thấy cuộc sống tràn đầy bình yên, cho dù ngày tận thế còn kéo dài 1 hoặc 2 năm nữa. Miễn là tôi còn ở với bố mẹ, tôi không sợ hãi và tôi tin đất nước.
Họ sẽ không bỏ rơi chúng tôi. Chúng tôi chắc chắn sẽ mở ra hy vọng.